Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Trung thu sắp tới, Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một ý tưởng để làm bánh Trung thu rau câu. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món rau câu cà phê lăn trứng muối tan chảy. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana nhé. Để làm bánh Trung thu rau câu, trước tiên mình cần phải đi ngâm phần rau câu trước. Hana sử dụng 600ml nước và 10g bột rau câu giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích vừa giòn vừa dẻo, mình có thể thay thế 3g bột rau câu giòn bằng 3g bột rau câu dẻo. Mình để đó cho rau câu nở. Bây giờ mình đi làm phần lăn. Hana sử dụng một lòng đỏ trứng gà, 50g nước cốt dừa và 35g sữa đặc có đường. Cho tất cả các nguyên liệu vào chén, khuấy đều lên. Lấy một cái son nhỏ, cho vào son 30g kem sữa tươi whipping, 50g kem phô mai. Kem phô mai trước khi làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lấy ra khỏi tủ lạnh, cho hết lạnh rồi mình mới làm nha. Hỗn hợp này mình chỉ cần bắt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi phần phô mai tan chảy hết thì mình tắt bếp, không cần phải sôi. Nếu hỗn hợp nóng quá, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để nguội bớt. Sau đó mới cho vào chén trứng lúc nãy và khuấy đều lên. Và lọc hỗn hợp qua rây cho thật mịn. Sau đó bắt trở lại bếp, khuấy cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại thì mình tắt bếp. Để phần lăn được mịn màng, khi khuấy, cô bác, anh chị và các bạn bắt buộc phải dùng phới lông để khuấy phần hỗn hợp này. Khi hỗn hợp đã sánh đặc lại thì mình sẽ tắt bếp. Để làm phần trứng muối tan chảy, mình sẽ lấy ra 3 muỗng canh hỗn hợp lăn cho vào chén. Thêm một giọt màu cam để tạo màu của lòng đỏ trứng muối, khuấy đều lên. Để tạo lòng đỏ trứng muối, Hana sử dụng khuôn silicon hình tròn, có đường kính là 3,5cm. Phần lòng đỏ này, cô bác, anh chị và các bạn mình để trong tủ đông, cho tới khi nó đông đặc lại hoàn toàn, mình mới bắt đầu đi nấu rau câu. Đây là lòng đỏ trứng muối của Hana sau khi để đông khoảng nửa tiếng. Bây giờ mình mới bắt son rau câu lên bếp khuấy đều lên, sau đó để nắp lại nấu cho phần rau câu này sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra, khuấy đều, kẻo bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi thì mình sẽ dỡ nắp ra, khuấy đều lên, nấu khoảng 5 phút nữa cho phần rau câu tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt để một chút phần rau câu mình tạo hình được đẹp hơn. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ bắt phần lăn còn lại lên bếp, cho vào khoảng 200g nước rau câu, khuấy đều lên. Phần đường thì Hana cho 30g. Hana thấy vừa ăn, nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt hơn
mình có thể tăng lên 50 gram. Khuấy đều và nấu cho tới khi phần đường tan hoàn toàn và rau câu sôi trở lại thì mình tắt bếp. Để tạo phần rau câu blanc, cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ khuôn nào mà mình có, nhưng đảm bảo là phần này sẽ nhỏ hơn khuôn bánh trung thu một xíu. Mình cho một ít phần rau câu blanc vào khuôn, để 5 phút cho phần mặt bánh hơi se lại. Sau đó xếp lòng đỏ trứng muối vào. Mình làm như vậy thì phần lòng đỏ này không bị xì ra ngoài. Và tiếp tục cho phần rau câu blanc nóng lên trên, để thật là nguội cho tới khi phần nhân này đông đặc lại hoàn toàn. Sau khi phần nhân blanc đông đặc lại hoàn toàn thì mình mới bắt đầu đi nấu phần rau câu cà phê. Phần cà phê Hana sử dụng 1,5 muỗng canh cà phê hòa tan, thêm vào nửa muỗng canh đường và 50 ml nước nóng, khuấy đều lên. Đun nóng phần rau câu còn lại, sau đó cho vào 50 gram kem sữa, 100 gram nước cốt dừa. Phần đường thì Hana sử dụng 100 gram đường nâu. Khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan và sôi trở lại thì mình cho phần cà phê lúc nãy vào, khuấy đều và tắt bếp. Vì hôm nay Hana chỉ làm có 4 cái nên phần đường, nước cốt và kem Hana cho vào một lần. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm số lượng nhiều, mình nhớ cho phần đường vô trước. Mình nấu cho đường tan, sau đó mình mới cho phần nước cốt dừa vào. Mình làm như vậy phần nước cốt không bị lẫn cợn. Cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn rau câu nào mà mình có. Đổ rau câu cà phê vào khuôn dày khoảng 0,5 cm, sau đó để 5 phút. Cho phần rau câu này se mặt lại, mình mới đổ tiếp phần rau câu nóng lên và xếp nhân lên chánh giữa. Mình làm như vậy thì phần mặt bánh sẽ đẹp và không bị tách lớp. Trước khi cho phần nhân vào, cô bác anh chị và các bạn nhớ lau khô phần nước bên ngoài. Và sau đó mình dùng tăm gạch một ít đường. Mình làm như vậy thì phần rau câu này không bị tách rời khi mà mình cắt bánh. Thường Hana thấy người ta hay đổ bánh trung thu sát mặt khuôn, nhưng mà làm như vậy thì phần bánh này hơi thấp nên mình ăn gian một chút, mình đổ đầy khuôn luôn. Và để giúp rau câu không bị chảy nước, trước khi cho vào tủ lạnh, cô bác anh chị và các bạn nhớ để rau câu thật là nguội. Đây là thành phẩm rau câu của Hana sau khi để tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Mình sẽ chia phần rau câu này ra theo khuôn để mình lấy ra cho được dễ. Và dùng dao cắt bỏ phần riềng dư bên ngoài. Cô bác anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ thì phần bánh này sẽ cao và thành phẩm rất là đẹp. Vỏ bánh thì dai dai giòn giòn, phần nhân thì thơm thơm béo béo của phô mai, phần trứng muối tan chảy ăn rất là ngon. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn có thêm một món bánh rau câu trung thu cho mùa trung thu năm nay. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều.